Hi, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc áo. Với cái phần cổ mà mình sẽ ghép bông hoa như thế này, còn ở bên dưới thì mình móc họa tiết thông thường. Nguyên liệu mình sử dụng cho chiếc áo này đó là len Ichufusine mã màu 005. Về cái cỡ sợi, cái loại sợi này thì bây giờ trên thị trường cũng không có nhiều lắm. Các bạn cũng có thể thay thế bằng các loại dòng sợi như là Zanazin hay là Susan 4, Len Baby của Trung Quốc. Nó đều có cái kích thước cũng cỡ sợi tương đương và chất sợi nó cũng khá là giống ạ. Kim móc mình sẽ sử dụng là kim 3.0 ạ. Kéo và kim khâu. Đầu tiên thì mình sẽ móc tiết hình vuông trước. Mình sẽ quấn một vòng quanh ngón tay này để tạo vòng tròn ma thuật này. Móc 2 mũi bính. 2 mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi kép. Các bạn móc thêm 11 mũi kép nữa vào cái vòng tròn ma thuật này. Coi như đây mình có 3 mũi rồi nhá. 4 Tương tự như vậy các bạn móc thêm 6 mũi nữa. Đến cuối hàng thì mình sẽ kéo cái đầu dây này để thít cái vòng tròn ma thuật lại. Sau đó móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên là sẽ xong hàng 1. Hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc là một kép 2 bính lặp lại 12 lần. Thì ở cái mũi đầu tiên thì mình sẽ móc là 3 mũi bính tương ứng với một mũi kép nhé. Móc 2 mũi bính nữa theo họa tiết, tức là đây mình sẽ có 5 mũi bính. Các bạn móc vào chân đầu tiên một mũi kép, sau đó 2 mũi bính, rồi móc vào một mũi kép tiếp theo, rồi 2 mũi bính, cứ lặp lại như vậy. 2 bính, mình sẽ có 12 cụm họa tiết. Đến cuối hàng thì mình sẽ sau 2 mũi bính này các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi bính thứ 3 khi bắt đầu là xong hàng thứ hai. Sang hàng thứ 3 thì các bạn sẽ móc một trượt vào khoảng trống 2 bính này. Mình đi lên 2 mũi bính, móc một mũi chập 4 trung chân vào cái khoảng trống này. 1 2 3 4, chập vào là 1. Sau đó 3 mũi bính. Các bạn sẽ coi một cái cụm này là mũi chập 5. Sang từng cái mỗi khoảng trống 2 bính thì các bạn sẽ móc một mũi kép chập 5 trung chân như vậy. 1 2 3 4 5, chập vào là 1, 3 mũi bính. Tương tự như vậy mình sẽ móc mũi chập 5 vào khoảng trống 2 bính tiếp. 1 2 1 ạ. 2 3 4 5, chập vào là 1, 3 mũi bính. Các bạn lặp lại đến hết hàng nhé. Đến cuối hàng sau 3 bính thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi chập đầu tiên để kết thúc hàng này. Hàng thứ tư cũng là hàng cuối. Các bạn sẽ móc một trượt vào khoảng trống 3 bính, móc 2 mũi bính coi là một mũi kép, móc thêm 2 mũi kép, sau đó 3 bính, 3 kép nữa vào khoảng trống này. Mình sẽ tạo ra 4 góc như thế này bằng 3 kép, 2 bính và 3 kép. 3 mũi bính ạ. Một mũi đơn vào khoảng trống bên dưới. 5 mũi bính. Một đơn vào khoảng trống tiếp. 3 mũi bính. Chỗ này sẽ là góc
Các bạn sẽ móc 3 kép, 2 bính và 3 kép, 3 kép, 3 bính và 3 kép ạ. Sau đó thì mình sẽ lại lặp lại tương tự. Đó là 3 mũi bính, 1 đơn, 5 mũi bính, 1 đơn, 3 bính. Mình lại lặp lại một cái cạnh từ góc này như thế. Lại 3 kép, 3 kép, 3 bính, 3 kép vào chân tiếp theo. Các bạn lặp lại cho đến hết hàng thì mình sẽ ra một cái hình vuông. Đến cuối hàng thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này để kết thúc cái hình vuông này ở đây. Mình sẽ giấu chỉ sau. Cái hình vuông thứ nhất thì mình sẽ móc hoàn chỉnh như thế này. Còn từ hình vuông thứ hai trở đi thì khi móc hàng cuối các bạn sẽ vừa móc và vừa nối vào cái hình vuông này để tạo thành một vòng quanh ngực áo nhé. Từ cái hình vuông thứ hai trở đi ấy, thì mình sẽ vừa móc và vừa nối vào với cái hình vuông đầu tiên. Thì ở góc các bạn sẽ móc là có 3 mũi bính thì các bạn sẽ thay mũi bính ở giữa bằng một mũi trượt nhé. Các bạn móc một bính, một trượt và cái khoảng trống ở góc tương ứng. Sau đó một bính nữa và quay lại bên này. Móc tiếp 3 mũi kép theo cái họa tiết. Sau 3 mũi kép này thì các bạn sẽ móc luôn một trượt vào cái khoảng trống 3 bính ở bên này. Rồi móc tiếp 2 mũi bính nữa. Quay trở về đây móc một mũi đơn. Tiếp đến sẽ là 5 mũi bính thì mình cũng sẽ thay cái mũi bính ở giữa bằng một mũi trượt. Móc 2 mũi bính. Một trượt vào khoảng trống 5 bính bên này. Rồi 2 mũi bính nữa. Quay lại đây móc một đơn, 2 mũi bính, mũi thứ ba sẽ thay bằng một trượt vào khoảng trống 3 bính này. Sau đó sang bên này thì mình lại móc cái khoảng trống ở góc là 3 mũi kép, một mũi bính, mũi ở giữa thì sẽ là một trượt. Sau đó một bính nữa, quay lại móc 3 mũi kép. Sang cái cạnh bên này thì các bạn sẽ lại móc tiếp tục họa tiết theo hình vuông bình thường. Đó là móc theo họa tiết của hàng 4 ấy. Đó là 3 mũi bính, một trượt, một đơn, 5 bính, một đơn, 3 bính. Cứ như vậy đến cuối hàng. Các bạn sẽ móc thành một cái hàng dài gồm có 9 cái hình vuông. Hình vuông thứ 10 thì mình sẽ nối 2 đầu. Đây là sau khi mà mình đã móc xong nối được 9 mảnh vào với nhau, các bạn nối thành một hàng thẳng. Cái mảnh thứ 10 thì mình sẽ nối ở 2 đầu để khép lại thành một cái vòng tròn ngang ngực áo á. Đấy ạ. 9 mảnh, mảnh thứ 10 ở giữa. Các bạn sẽ bắt đầu nối từ cái cạnh này luôn để nó có thể nối được hai bên. Các bạn móc một mũi bính, tương ứng mình thay mũi giữa bằng một trượt, rồi một bính, 3 mũi kép, sau 3 mũi kép này thay cái mũi bính đầu tiên bằng mũi trượt sang phía đối diện. Sau đó 2 bính, một đơn, 2 bính, một trượt vào khoảng trống 5, 2 bính, quay lại móc một đơn, 2 bính, một trượt vào khoảng trống 3, vào góc 3 kép, một bính, một trượt vào khoảng trống ở góc, một bính nữa, quay lại móc 3 kép,
Trên cạnh này thì mình móc bình thường, mình sẽ không nối vào đâu hết. Sẽ 3 mũi bính, 1 đơn, 5 bính, 3 bính, 3 kép. Sang cạnh đối diện này thì mình sẽ lại nối khép vòng. Các bạn nối vào cái đầu còn lại. 1 bính, 1 trượt, 1 bính, 3 kép. Một trượt sang bên này, 2 bính, 1 đơn, 2 bính, 1 trượt vào khoảng trống 5, 2 bính, 1 đơn, 2 bính, 1 trượt, 3 kép. Một bính, 1 trượt vào khoảng trống góc, 1 bính, quay lại móc nốt cái cạnh này, 3 mũi kép, 3 bính, 1 đơn, 5 bính, 1 đơn, 3 bính, kết thúc hàng trượt. Mình đã nối ở 2 đầu thì mình sẽ được một cái vòng như thế này. Để sau đó thì mình sẽ móc lên vai áo, lên 2 dây lên vai áo, và phía bên dưới thì mình móc thân áo bên dưới nhá. Sau khi đã được một cái vòng quanh ngực áo rồi thì các bạn sẽ dùng 3 cái hình vuông mình nối để tạo vai áo nhé. 1, 2 và một cái hình ở trên này là 3. Và làm tương tự với cái vai áo bên này. Thì ở bên vai áo bên này thì mình đã móc một cái bên hoàn chỉnh rồi, đó là bao gồm 3 cái hình vuông và một cái ren vai bèo ra như thế này. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm với phần tương tự nhé. Vì là cái quây dây quai này cách nối nó vẫn tương tự nên là mình không hướng dẫn lại nữa. Các bạn sẽ bắt đầu theo cái hướng mà mặt phải của áo nhé. Các bạn sẽ tạo cái mũi bính. Sau đó thì mình sẽ thêm ở góc này. Móc một mũi bính, móc thêm một đơn tại chân này, sau đó 5 mũi bính. Các bạn móc một đơn vào khoảng trống 3 bính này, 5 bính, một đơn. Các bạn cứ móc 5 mũi bính và một mũi đơn như vậy nhé, khoảng trống 3 bính này, 5 mũi bính. Ở giữa hai hình vuông thì mình sẽ móc vào cái vị trí mà mình móc nối nhé, như vậy thôi. 5 bính một đơn và từng cái khoảng trống một ở giữa hai hình vuông thì móc vào cái mũi trượt. Sau đó lặp lại tương tự, một đơn và khoảng trống 3 bính bên này, 5 bính, một đơn, 5 bính một đơn, 5 bính tiếp, một đơn và mũi trượt. Và lặp lại tương tự đến hết cái hình vuông thứ 3 nhé. Ở dưới nách thì mình sẽ móc sau. Đến cái phần ở dưới góc này thì các bạn thay cũng sẽ là 5 bính đến một đơn ở đây, nhưng mà để nó xuôi chiều và móc hàng sau ấy thì các bạn sẽ thay cái chuỗi 5 bính đấy bằng 2 mũi bính và một mũi kép giúp mình. Móc 2 mũi bính này, rồi một mũi kép vào cái chỗ mà mình móc trượt ấy, để nó bắt đầu ở giữa hàng sau, và mình sẽ tiếp tục cái hàng tiếp theo dễ hơn. Từ cái hàng này trở đi thì các bạn sẽ móc giống nhau để mình sẽ thu nhỏ dần nhá.
các bạn sẽ móc 5 mũi bính. Mình quay lại móc 1 đơn vào 5 mũi bính, sau đó lại 5 bính 1 đơn. Bạn lặp lại đến cái đầu phía bên này. Đến cái khoảng trống 5 bính cuối cùng này thì các bạn cũng sẽ thay một cái vòng 5 bính cuối bằng 2 mũi bính. Sau đó móc một kép, thì ở đây các bạn sẽ móc vào cái mũi bính thứ 3 của cái chuỗi 5 bính này nhá, cái mũi chính giữa. Móc một mũi kép. Cuối cùng thì các bạn sẽ cứ móc lặp lại ở trên cái chuỗi này tương tự. Móc 5 mũi bính. Quay lại. Một đơn và chuỗi 5 bính. Một đơn. Các bạn sẽ cứ lặp lại như vậy nhé. Cái phần này của mình nó sẽ thu nhỏ dần lại. Cứ đến cái chuỗi 5 bính cuối thì các bạn sẽ thay bằng 2 mũi bính và 1 mũi kép vào cái mũi bính thứ 3 của cái hàng cụm hàng dưới. Các bạn có thể quan sát đây ạ, mình sẽ thu dần nhỏ lại ở cả hai bên. Nó sẽ nhọn lên như thế này. Đến cuối cùng thì mình ở đây mình còn 3 cái khoảng trống 5 bính. Cái khoảng cuối lại thay bằng 2 bính và 1 kép. Thì đến đây mình sẽ móc một cái hàng đường viền nhá. Thì hàng đường viền nó cũng chỉ là các bạn sẽ móc cái chuỗi bính và mình thêm cái mũi hạt ở bên trên này. Bạn sẽ móc vòng quanh ống ngón tay. Thì đầu tiên các bạn vẫn sẽ móc cho mình là 5 mũi bính. 5 mũi bính, các bạn quay lại móc một trượt vào cái mũi bính thứ 3 này. 1 2 3. Sau đó 3 mũi bính. Một đơn và khoảng trống 5 bính bên cạnh. 5 bính. Quay lại móc một trượt vào mũi thứ 3. 3 mũi bính. Tương tự như vậy, một đơn, 5 bính, một trượt, 3 bính. Ở cái đường chéo này ý, thì các bạn sẽ bỏ qua những cái vị trí mà cái mũi kép này. Mình móc vào cái chân mà mình móc mũi kép ấy. Một mũi đơn. Sau đó 5 mũi bính. Một trượt vào mũi thứ 3 tương tự. 3 bính. Móc một đơn vào cái mũi này. Mình sẽ cứ lặp lại như vậy. Mình sẽ móc như vậy vòng tròn quanh ống tay nhé. Đây là khi mà mình đến nách áo này. Thì tại cái chân mà mình móc mũi kép đầu tiên này, cái mũi ở góc nách 3 hình vuông ấy, thì các bạn sẽ móc một mũi đơn. Cái chuỗi 5 bính trên hàng này thì các bạn cũng giống như khi mà mình bắt đầu cái hàng đầu tiên đó. Là nhưng mà thay vì bình thường ấy, trước đấy thì là 5 mũi bính thôi, thì ở đây sẽ là 5 bính và quay lại móc một trượt này. Rồi 3 bính. Một đơn và khoảng trống 3 bính. 5 bính. Quay lại một mũi trượt. 3 bính. Một đơn. Cứ tương tự như vậy các bạn sẽ vẫn móc sang bên này, vòng 5 bính một hạt rồi sang bên này. Đến đây đến góc này như thế, tương tự lặp lại đến hết hàng. Cái phía bên này thì cái mũi đơn mình sẽ móc vào cái đầu với mũi kép nhé. Quay lại vị trí bắt đầu, mình cũng móc một trượt vào đầu cái mũi kép này. Và kết thúc cái họa tiết này ở đây. Trên cổ áo thì các bạn cũng sẽ móc cái đường viền tương tự cái đường viền cổ cuối này, đường viền lưới này. Thì mình cũng tạo mũi bính. Các bạn bắt mũi vào góc. Sau đó thì móc 5 mũi bính. Một trượt.
3 bính, móc một đơn vào cái khoảng trống 3 bính này, sau đó 5 bính với hạc, rồi lại sang một đơn trong khoảng trống bên này, sang đây, rồi sang cái góc nối. Cứ tương tự như vậy, mình làm giống y hệt cái phần góc của cái hình này. Một trượt, 3 bính, một đơn, lặp lại như vậy. 5 bính, một trượt, 3 bính, một đơn. Hết hình vuông thì nó cũng sẽ rơi vào cái chỗ mũi trượt nối này. Cứ tương tự như vậy các bạn sẽ móc đường viền vòng quanh cổ áo nhé. Tiếp theo thì mình sẽ móc xuống cái phần bên dưới áo nhé. Cái phần bên trên thì mình đã hoàn thành rồi, chỉ còn dấu chỉ thừa nữa thôi. Phía dưới áo thì mình sẽ bắt đầu từ phía trong nách áo để mình giấu cái đường lên hàng á. Từ cái khoảng trống chính giữa nhé, các bạn đi lên 2 mũi bính, sau đó móc 2 mũi kép. Cứ mỗi một cái khoảng trống thì mình sẽ móc là 3 mũi kép, 2 mũi bính này. Sang khoảng trống 3 bính bên cạnh, các bạn móc 3 mũi kép. Hai bính. Ở góc nối giữa hai hình vuông á, thì các bạn sẽ móc ở cả hai cái khoảng trống này. Bên này sẽ là 3 kép. Hai bính. Rồi sang bên này cũng móc 3 kép, 2 bính. Tương tự mình sẽ móc như vậy. Sang khoảng trống bên này nhé, cũng 3 kép, 2 bính, rồi 3 kép, 2 bính, 3 kép. Đến góc mình làm tương tự. Cứ như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng, móc một vòng tròn rồi quay trở lại đây. Đến cuối hàng thì sau 2 mũi bính này, các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này. Sang hàng thứ hai thì các bạn sẽ trượt vào cái khoảng trống 2 bính này giúp mình. Các bạn móc một mũi trượt vào mũi kép tiếp theo, rồi một mũi trượt sang khoảng trống, móc 2 mũi bính, móc thêm 3 mũi kép nữa vào đây. Mình sẽ coi như là mình có 4 kép. Sau đó móc 2 mũi bính, một đơn vào khoảng trống 2 bính bên này, 2 mũi bính nữa, 4 kép vào khoảng trống 2 bính bên này. Họa tiết của mình nó sẽ lặp lại như vậy. 4 kép, sau đó 2 bính, một đơn, vụ 2 bính. Tương tự sẽ là 2 mũi bính, một đơn, 2 bính. Sang khoảng trống tiếp theo sẽ là 4 kép, 2 bính, một đơn vào khoảng trống tiếp, 2 bính. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì sau 2 bính các bạn cũng sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này. Phần họa tiết này thì rất là dễ. Sang hàng thứ 3 thì các bạn sẽ móc là 4 đơn 5 bính lặp lại. Đầu tiên mình móc một mũi bính nhé, 3 mũi đơn các bạn sẽ móc vào 3 mũi kép. Mình sẽ coi đây là mình có 4 mũi đơn rồi. Các bạn sẽ móc vào 5 mũi bính. Sau đó sang bên này móc 4 kép vào 4 đơn, 4 đơn và 4 kép. 1 2 3 4, rồi 5 bính. Tương tự lặp lại 4 mũi đơn, 5 mũi bính,
Các bạn lặp lại tương tự như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng thì các bạn cũng sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên này. Và xong hàng thứ 3. Sang hàng thứ 4 thì mình sẽ móc lại nó giống với lại hàng 2 ấy. Bạn móc 2 mũi bính coi là một kép, 3 mũi kép vào 3 mũi đơn này. 1 2, coi như là mình đã có 4 mũi kép. Sau đó 2 mũi bính, một đơn vào cái khoảng trống 5 bính này. 2 mũi bính, 4 kép, 2 bính, một đơn, 2 bính. Họa tiết của mình sẽ cứ lặp lại như vậy, 4 kép, 2 bính, một đơn và 2 bính. 4 mũi kép vào 4 mũi đơn. Hai mũi bính, một mũi đơn vào khoảng trống 5 bính, 2 bính. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đơn đầu tiên để kết thúc hàng này. Sau đó thì cứ tương tự các bạn sẽ lặp lại cái hàng 3, hàng 4, hàng mũi 4 đơn 5 bính này, và hàng 4 kép, 2 bính, một đơn, 2 bính. Lặp lại hàng 3, hàng 4, 2 hàng này cho đến khi mình đủ chiều dài của áo nhé. Sau khi móc đủ kích thước rồi thì mình sẽ móc cái đường viền. Ở đây thì mình móc xuôi chiều ấy, nó sẽ hơi chéo một chút. Nếu mà các bạn muốn nó thẳng đứng luôn, thẳng tưng luôn ấy, thì mình sẽ móc quay đầu nhá. Cái hàng mũi đơn này mình sẽ móc quay đầu sang cái phía mặt trái. Sau khi kết thúc ở cái hàng mũi kép này thì các bạn sẽ móc đường viền, móc một mũi bính, sau đó mình móc một đơn vào cái khoảng trống 2 bính này. Các bạn sẽ móc đường viền giống cổ áo, các bạn đi lên 5 mũi bính, một trượt vào cái mũi thứ 3, rồi 3 mũi bính, các bạn một đơn vào khoảng trống 2 bính. Lặp lại tương tự, 5 mũi bính, quay lại mũi thứ 3, 3 mũi bính, một đơn sau khoảng trống 2 bính bên này, 5 mũi bính, một trượt, 3 bính, một đơn, 5, một trượt, 3 bính, một đơn. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng thì sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên này nhá, để kết thúc. Sau đấy thì mình sẽ giấu chỉ thừa dưới những cái mũi móc. Phần dây buộc thì mình sẽ móc rất đơn giản. Các bạn sẽ tạo mũi bính, sau đó móc cho mình là 3 mũi bính. Mình móc một kép vào cái mũi bính đầu tiên ở bên này. Sau đó lặp lại tương tự, đó là 2 mũi bính, quay lại móc vào cái chân cạnh mũi bính ở bên đầu này. Đây là mũi kép, cái mũi bính ngay cạnh. Sau đó 2 bính cũng quay lại và móc một kép vào cái mũi bính thứ 2, 2 bính, quay lại một kép. Các bạn lặp lại tương tự như vậy cho đến khi mình đủ cái chiều dài của dây buộc ấy thì sẽ dừng lại. Dây buộc sau khi mà mình đã móc xong rồi ấy, thì các bạn sẽ luồn qua dưới những cái ô này, cái ô to to này. Mình sẽ luồn lần lượt vòng quanh cái áo và sẽ buộc thắt lại. Hoặc là bạn nào mà mình thích dáng suông ấy, thì các bạn có thể không sử dụng cái dây này cũng được.
Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc áo này rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.